Nhưng mà họ toàn là nói xấu không. Nhất là cái hàng Nhật Từ, chùa Giác Ngộ là cái hàng này mắc dạy nhất, và cái hàng này hỗn láo nhất, và cái hàng này là lừa đảo lừa gạt rất là nhiều Phật tử. Và cái hàng Nhật Từ này là cái hàng vô giáo dục, không có ăn học hoặc bằng cấp giả. Hết tóm gọn hồi xưa tới giờ, thầy không khề phù địch bất cứ người đời hay đạo, nhưng mà họ toàn là nói xấu không. Nhất là cái hàng Nhật Từ, chùa Giác Ngộ là cái hàng này mắc dạy nhất, và cái hàng này hỗn láo nhất, và cái hàng này là lừa đảo lừa gạt rất là nhiều Phật tử. Và cái hàng Nhật Từ này là cái hàng vô giáo dục, không có ăn học hoặc bằng cấp giả. Cái hàng này nếu mà nó tu đàng hoàng, tại sao thầy chùa mày không binh? Giờ chùa không có giấy tờ, không có giấy tờ sao mày không giúp đỡ? Rồi người ta tu, người ta không tu kệ mẹ người ta, mắc mớ về mày. Cái hàng Nhật Từ này hàng mắc dạy, tao mắc mớ tới mày. Hàng Nhật Từ mắc dạy này nè, tao với mày có hận thù gì? Hồi xưa tới giờ tao mày có qua lại, có ăn chơi, hoặc tao với mày có qua lại, có giúp đỡ trò chuyện qua lại, mày tự nhiên mày lên mạng mày đòi hốt xác tao. Mày thầy chùa mày đòi giết tao chết hả? Mày hốt xác tức là mày đòi giết tao rồi. Nên cái hàng Nhật Từ này là cái hàng mắc dạy. Hàng này sống cũng không yên mà chết cũng không xong. Là cái hàng này là vô giáo dục, không có ăn học. Bằng vô giáo mà ăn học gì mày đòi hốt xác ta rồi mà đi giết ta? Thầy chùa mày đi cứu người, mày kêu ta từ bi trí tuệ tha thứ hết, rồi làm người tốt, tránh xa điều ác, làm được hiện tự nhiên. Cái giờ mày đâm khọt, mày đòi hốt xác người ta. Mày có xứng đáng thầy chùa không? Mày có xứng đáng là thành viên của giáo hội, mà có xứng đáng là làm chức sắc gì trong giáo hội không? Rồi mày là phó hiệu trưởng trường học viện, mày giờ mày cái hàng giáo dục, mày giờ mày khạnh cái hàng vừa vô giáo dục. Tự nhiên mày ta có bao giờ hận thù đâu mày chửi ta. Rồi cái hàng chùa Pháp, hàng Thích Chân Tính, chùa trụ trì chùa Pháp Hóc Môn cũng vậy. Có hàng mắc dạy. Tao với mày có hận thù dù có thầy trò ha, anh em huynh đệ. Tự nhiên tao có chùa tao có giấy phép cũng kệ tao, không có giấy phép cũng kệ tao, mắc bá mới tụi bay nhúng tay vào. Tụi bay có cho tao được cách nào? Rồi tụi bay có chạy giấy tờ cho chùa tao. Rồi giờ tao không có giấy tờ chùa, sao mày không có giúp đỡ với chùa? Rồi tao không có tiền, sao mày không giúp đỡ xây dựng? Rồi giờ tao không có bằng cấp, tụi bay sao không đóng tiền trường cho tao học? Đó, rồi bay còn la lớn. Rồi tao vô với họ không vô cái chuyện của tao, mắc mớ cho tụi bay. Tao có giấy tờ cũng kệ tao, không có giấy tờ tụi tao mắc mớ gì tụi bay. Cái hàng Chân Tính mắc dạy với cái hàng Thích Nhật Từ mắc dạy, hàng này sống nó không có xứng đáng là con người. Nó khua súc vật mà khua con chó chết. Con chó chết ta còn làm thịt ăn, còn cái loại như mày với hàng Nhật Từ với hàng Chân Tính không có giá trị gì hết. Sống như khua súc vật, khua cầm thú, sống để làm gì? Tụi bay sống chặt đất mày đổ khờ rồi hút xác ông thầy chùa. Tao tu không tu cái chuyện tao. Rồi ra tâm chùa không làm chùa, kệ tao bắt mớ tụi bay. Tụi bay có giúp đỡ tụi tao được gì? Mày giúp sao mày không giúp? Giờ mày nói đâu tao giả. Giờ sao mày không giúp cho tao có giấy tờ, vô giấy tờ tu? Rồi tao giờ không có giấy tờ xây dựng, sao mày không giúp? Rồi tao không có tiền xây dựng chùa, sao mày không giúp? Rồi giờ giấy chùa mày không giúp giấy chùa. Rồi giờ tao không vô giáo hội, sao mày không làm đơn vô giáo hội? Sao mày không giúp cái đó đi? Rồi tao không có tiền xây, mày không giúp đi. Mày không giúp đỡ, mày còn nói xấu. Hạt giả, chắc tụi bay tu hạt hả? Tụi bay tu hạt rồi mày có gì? Mà tu giả tụi bay được cái gì? Giờ mày tài sản mày kham la, mày cướp của tài sản của nhân dân, mày cướp tài sản của Phật tử, mày đem mày làm cái chùa to Phật lớn, mày làm rồi xong mày chết mày ôm heo không? Tu không có tu, tụi bay đi kiếm chuyện. Cái hàng quỷ Nhật Từ này tao nói thiệt, mày khu súc vật, mày cũng xứng đáng là thầy chùa, mày cũng xứng đáng là thành viên của giáo hội, mày cũng xứng đáng là phó hiệu trưởng trường học Phật giáo, rồi mày cũng xứng đáng là thầy trụ trì chùa Hội Giác Ngộ. Tự nhiên ta người đời người ta làm truyền không báo chí, ta kiếm tiền, ta kinh doanh. Giờ người tu mày cũng lập ra báo chí truyền hình ra để mày lấy tiền, mày quảng cáo mày lấy tiền, mày làm tờ báo mày cũng lấy tiền, là quảng cáo mày lấy tiền. Bởi vì cái hàng xúc vật này thầy nói học thấy không được. Mày tu mày khua người đời nó tu làm gì? Quay một cái clip, cái thầy bấm vô cái tivi phải không? Một cái kênh của mình thì mấy tiếng đồng hồ thầy để tivi nó ở này giống như này đó, thấy không? Nè nó bật hổm nó quay từ 5 phút 10 phút 20 đến giờ ghép lại thành 2-3 tiếng phải không? Thầy bắt một cái là mấy tiếng đồng hồ luôn. Giờ cái tivi này chuyên để quảng cáo giờ thầy thôi, chứ không cho quảng cáo người khác. Nó là lên hồi rồi đang bắt thuê cả. Làm cái tăng quá cà phê hả cô? Uống nước đi thầy. Uống đi. Hết lạnh nó mất ngon. Ê, mua nước mày tới chùa tao mua nước tao đuổi mày không cho mày ngồi đây nha. Mày đi đâu? Đi tiểu là 50.000 á. Giờ chưa có vệ sinh công cộng, mốt làm cái xe đẩy á, họ thiết kế
Khi lễ lộc thì đẩy xe ra ngoài ơn trước, tiểu xong cửa đẹp, xong rồi đem dẹp vô. Chục cái lần rồi. Tổng cộng mấy cái thầy? Hả? 16 cái. 5 cái kia là cầu ỉa, cầu tiêu. Ỉa cầu tiêu cũng mắc luôn. Từ tao coi cu trên cây, chim trên cây, và tao coi cu dưới đất. Hàng nào vô vệ sinh tao coi chim to hay cu to, mày ngu quá à. Giống như khách sạn đi, nó có cái tinh vi nó gắn trong cái tivi luôn. Cái đó là người ta gắn quay lấy, nhưng mà ta cấm, nhà nước cấm không cho quay, nhưng mà nó gắn ở trong tivi luôn. Chỉ cần chút xíu vậy thôi nè, là đỏ là nó đã quay mình. Bây giờ thầy gắn quay toilet luôn. Bây giờ ớn ha. Các quý cô chú anh chị nhớ có đi nhà nghỉ đâu phải cẩn thận. Thôi đừng quay nữa, quay nhiều quá. Quay mà xin phép nhà nước đảng gì, tao phải quay xin phép công an, xin phép ủy ban thông tin. Mỗi cái clip mình quay mình cho nó ví dụ 5 triệu, mình web ví dụ đóng góp cho công an, người ta hoạt động, người ta bảo vệ mình. Giờ đứa nào mà lên đăng ký trên ủy ban đi, bên thông tin đi thì thằng kia mà áo đảo đó luôn, quay á, là mình phải xin phép thì nó bảo vệ mình. Giống như đài truyền hình báo chí đó cũng của tư nhân thành lập, nhưng mà nó có xin phép nhà nước, người ta có của nhà nước, chứ có đài truyền nào mà của không công ty đâu. Tất cả các đài truyền hình đều đã báo cáo thuế và đều phải thuê qua kênh, mua kênh, và xong rồi quảng cáo đều tốn tiền, chứ không ai cho không, chứ có cái nào của tư nhân đâu. Đó, như cái đất của thầy ông ngoại thầy hồi xưa với bà ngoại thầy đứng tên, thì cái đất bên kia là nghe nói là họ mà bán qua một tay, giờ ông bán cho thằng Yên. Của ông Yên nó mua đất kế bên chùa mình đó. Rồi cái đất của thầy mình bên đây cái nó xây không được, nó đâu có giấy tờ xong cho xây đi. Mày mua đất có giấy tờ đầy đủ 5 tỷ đúng không? Rồi giờ mày có giấy phép xây dựng sao mày không xây? Mày đổ thừa chùa không có giấy phép. Đó, mày làm người đợi mày giàu có. Đó, Võ Nguyên mua đất kế bên chùa thầy, cái đất mà kế bên quán cà phê á, là Võ Nguyên nó mua đó. Nó cướp tiền ai không biết, hoặc nó xin ai không biết, hoặc tiền của nó gì không biết, nhưng mà nó mua đất kế bên. Quầy bưng nửa mẫu cũng bán luôn. Nghỉ á. Khùng gì. Giờ này bà Nguyễn Phương Hằng mà lên mình nổi lên quá. Không, ta nói cái này bà nói cái kia. Hiện giờ thì nó kết hợp với ngân hàng, lừa đảo, kết hợp với ngân hàng, rồi thằng nhân viên ngân hàng nó cũng cướp của ngân hàng hoặc cướp của khách hàng, nó kết hợp với thằng tướng cướp ở ngoài, nó cướp tiền của khách hàng. Không cướp của ngân hàng thì cũng cướp tiền của khách hàng, mà cướp tiền khách hàng thì thằng chủ giám đốc ngân hàng phải đền bù cho khách hàng. Thì sao? Thì tiền của ta gửi vô ngân hàng mà cái chủ ngân hàng không bảo vệ tài khoản ngân hàng tiền của người ta, thì thằng ngân hàng phải là thằng giám đốc phải đền bù, phải trả, phải không? Cái đèn chớp dưới nó mới quay nha. Giống như vậy tại sao